Xô ra lớn tiếng cãi cọ, nói bà mẹ chồng đã mang đồ nhà, đưa cho con trai lớn, vì tấm bạt trải đất trước đó và gạch trên bệ rửa bên cạnh đều từng dùng trong nhà. Con trai lớn nói, những thứ đó là hàng xóm cho, không phải đồ trong nhà. Xô ra nói, không tin hàng xóm tốt như vậy, chắc chắn là bà mẹ chồng mang sang, cô nhất định phải lấy về. Nasima nói với Xô ra, nếu không tin, có thể cùng sang hỏi hàng xóm. Xô ra lại đổi chủ đề, nói ông bố chồng đang bệnh, là ông nhờ cô sang tìm con trai lớn, bảo anh đưa ông đi chữa trị. Con trai lớn và Nasima bảo cô rời đi, ông có bệnh cũng là việc của Xô ra, không liên quan đến họ, bảo Xô ra đừng đến làm phiền nữa. Xô ra không đạt được mục đích, không chịu đi mà còn ném đá về phía họ, vừa la hét om sòm. Cô nói ông bố chồng bệnh nặng, con trai lớn không chịu đưa đi chữa, muốn gọi hàng xóm ra xem. Cách làm của Xô ra rất quá đáng, không chiếm được lợi, lại lôi hàng xóm ra gây áp lực. La hét hồi lâu vẫn không ai ra, cô quay sang gây chuyện với bà mẹ chồng, hỏi bà có nghĩ đến lều trại không. Con trai lớn bước tới ngăn lại, không ngờ bị Xô ra đẩy ngã. Con trai lớn rất lúng túng, không tự đối phó được, đành gọi Nasima hỗ trợ. Xô ra cởi giày ra, cầm giày liên tục đánh về phía họ. Nasima cũng bị trúng mấy cái. Con trai lớn nhấc chân phản ứng, tình cảnh khá hỗn loạn, nhiều người vẫn không khống chế nổi Xô ra. Một lúc sau Xô ra mới rời đi. Cô nói với bà mẹ chồng, hôm nay phải ngủ chung lều với con trai lớn, cô về nhà sẽ khóa cửa, không cho bà gõ cửa. Bà mẹ chồng không còn chỗ đi, đành theo họ vào lều. Con trai lớn hỏi, ông bố chồng có thật sự bệnh không? Bà mẹ chồng nói ông luôn kêu khó chịu, nhưng không nói rõ chỗ nào. Con trai lớn bảo bà đừng lo, anh nghi ông chỉ giả bệnh, có thể là kế hoạch của Xô ra, muốn đòi tiền sinh hoạt, giờ anh không còn gì, không thể đưa tiền cho họ. Bà mẹ chồng mệt mỏi, nói muốn nằm nghỉ, đêm nay ngủ ở đây. Abu đã đuổi vợ cả đi, vợ cả đêm không về. Khi người quay phim tới, thấy Abu đang bảo người tốt trải chăn, Abu nói với người quay phim, con gái cả bị ốm, nên không cho người tốt rời đi, giữ lại chăm sóc con gái cả. Người quay phim hỏi bệnh gì, Abu nói, con gái cả bị sốt, nhưng trong nhà có thuốc. Người quay phim khuyên tìm vợ cả về, để cô chăm con. Abu nói sẽ không đi tìm, anh cần số tiền đó để lo việc. Người quay phim khuyên nhủ, vợ cả giữ tiền là vì tốt cho anh, chắc chắn cô đã cất đi, dặn anh đừng đem tiền đầu tư. Abu nói, mình không đầu tư, mà có việc quan trọng hơn. Thấy khuyên không được, người quay phim nhờ người tốt đi tìm vợ cả. Người tốt nói, vợ cả không có điện thoại, không biết tìm ở đâu, con gái cả đang ốm, cô phải ở lại chăm sóc. Người quay phim lại khuyên Abu, nói bọn trẻ cần có vợ cả, bảo anh đi tìm. Nhưng Abu vẫn từ chối, anh bảo người quay phim đi tìm giúp, còn mình ở lại trông con. Abu quá vô trách nhiệm, không hiểu đang nghĩ gì. Abu cho gà ăn xong, mới nhớ ra cho con uống thuốc. Anh lẩm bẩm, không biết thuốc nào, uống bao nhiêu mới đúng, làm vậy rất nguy hiểm. Người quay phim ngăn lại, không cho tự ý cho uống, đề nghị người tốt cho uống. Abu đặt thuốc xuống, rồi gọi người tốt, bảo cô cho con gái cả uống. Người tốt ngồi xuống bên cạnh, đỡ con dậy uống thuốc. Cô hỏi con gái cả thấy khó chịu ở đâu. Cô bé nói bị chóng mặt, muốn vợ cả cho uống thuốc. Abu tới nói, vợ cả ra ngoài có việc, bảo con nghe lời cô, để cô cho uống thuốc. Người tốt khuyên anh đi tìm vợ cả, cô không thể ở đây mãi, nhất là khi con bé đang ốm, con cần có mẹ. Abu đứng dậy, bảo đừng nhắc tới vợ cả nữa, anh sẽ không đi tìm, trừ khi cô tự quay về. Anh dặn con gái cả uống thuốc, khỏi bệnh thì vợ cả sẽ về. Nói xong anh bỏ đi. Con gái lớn cho con bé uống thuốc, rồi vào bếp nấu ăn. Abu đi theo, cầm chổi dọn bếp, còn hỏi cô nấu món gì. Anh đang đói. Cách cư xử của Abu khiến người ta nghi ngờ anh có ý đồ không đúng, không phải suy đoán vô căn cứ. Cứ tiếp tục theo dõi. Người tốt nấu xong, rồi ra dọn sân. Abu theo sau xịt nước, liên tục bắt chuyện. Cô đi đâu, anh theo đó. Người tốt thu quần áo phơi. Abu nhặt rác dưới đất, rồi sang chuồng gà, thấy có trứng, liền nói gà đẻ trứng rồi, có trứng để ăn. Anh lấy trứng ra, đưa cho con gái lớn, bảo sáng mai chiên ăn. Sự ân cần của Abu quá rõ. Người tốt cầm trứng vào bếp, Abu lại theo vào. Cô bảo anh đừng theo nữa, bảo anh đi chăm con gái cả. Lúc này anh mới đi. Một lúc sau, người tốt nấu xong, Abu lại tới khen,
nói đồ ăn rất thơm, muốn ăn ngay. Cô bảo mang đi cho con gái cả. Cho con ăn xong rồi hẵng ăn. Abu bưng cơm tới, gọi con dậy ăn. Người tốt lo con chưa rửa tay, ăn uống không sạch nên dẫn đi rửa tay. Rửa xong bảo quay lại, vì con đang ốm. Abu không muốn đút, đẩy bát cho con tự ăn. Con nói với người tốt, đừng chiều con quá. Muốn đút thì cô tự đút. Người tốt nói đó là con của anh, giờ đang bệnh, anh tự quyết định đi. Rồi cô rời đi. Abu thấy cô đi rồi, mới bắt đầu đút cơm cho con. Nhưng anh lại gọi người tốt vào, bảo cô ngồi cạnh cùng cho ăn. Người tốt bước vào, cô nói với Abu, anh đã không làm tròn trách nhiệm của chồng. Con gái cả đang bị bệnh, cần có mẹ ở bên. Bảo anh cho ăn xong thì đi tìm vợ cả. Abu nói, mình nhất quyết không đi. Người tốt nói với anh, nếu anh không đi tìm vợ cả thì tôi sẽ rời đi. Abu không cho cô đi, nói con gái cả cần cô ở bên, bảo cô ở lại chăm sóc con. Ông bố chồng bắt đầu chịu hậu quả, từ hôm qua đến giờ vẫn chóng mặt. Người quay phim hỏi Soja, sao không gọi bác sĩ? Soja tỏ ra không quan tâm, cô nói ông không sao. Ông thường hay chóng mặt, nghỉ một lúc là ổn. Người quay phim nói, tình trạng này không phải chỉ nghỉ là khỏi, cần bác sĩ tới kiểm tra. Yêu cầu Soja gọi bác sĩ. Soja bảo mình biết phải làm gì, không cần người quay phim xen vào. Ông bố chồng bảo không chịu nổi nữa, yêu cầu gọi bác sĩ. Soja nói trong nhà có thuốc. Cô lấy nước cho ông uống thuốc. Ông nói hôm qua đã uống rồi, nhưng không đỡ. Ông muốn bác sĩ tới xem. Soja hỏi ông còn tiền không? Không có tiền thì bác sĩ sao tới? Bảo ông nghe lời, uống thêm thuốc thử xem, rồi đỡ ông uống thuốc. Bà mẹ chồng hỏi Soja uống thuốc gì? Soja nói là thuốc huyết áp cũ. Bà mẹ chồng nói thuốc đó không phù hợp. Soja bảo bà im lặng, nói nếu bà còn nói nữa, cô sẽ mặc kệ, để bà tự lo. Người quay phim tìm con trai lớn, nói ông bố chồng chóng mặt suốt từ hôm qua. Soja không đưa đi chữa, giờ tình trạng rất nặng. Hỏi anh tính sao? Con trai lớn nói, hôm qua bà mẹ chồng có nói, anh còn nghĩ đó là kế hoạch, giờ thì thấy là thật. Anh sẽ sang xem tình hình, nếu cần sẽ gọi bác sĩ. Dù trước đây ông đối xử thế nào, ông vẫn là cha anh phải lo cho ông. Người quay phim nhắc anh, Soja chắc chắn sẽ cản. Con trai lớn nói, nếu trước đó ông nghe anh, đưa Soja đi điều trị, thì anh đã không bị đuổi ra lều, ông cũng không bị bỏ mặc. Giờ không nói nữa, anh phải sang xem ông ra sao. Người quay phim khuyên, nên gọi bác sĩ trước, anh nói gặp ông rồi tính, rồi gọi Nasima cùng đi. Vào phòng khách thì gặp Soja. Anh hỏi Soja đã làm gì với ông, sao không đưa ông đi bác sĩ. Soja đuổi anh ra ngoài, nói anh không có tư cách. Con trai lớn bảo cô im đi, nói đây là nhà của ông bố chồng, nếu không nhờ người quay phim, anh cũng không biết ông bị nặng thế, nên mới tới. Soja lại trách người quay phim, rồi đẩy con trai lớn, bảo việc của ông cô sẽ xử lý, đuổi họ đi. Con trai lớn nói, anh tới để đưa ông đi chữa, chuyện khác để sau. Soja nói, đã cho ông uống thuốc, sẽ sớm ổn thôi, bảo họ đi. Bà mẹ chồng tới, bảo Soja đừng cản nữa, cho con trai lớn vào xem ông. Anh nói chỉ nhìn một chút, rồi sẽ đi. Soja vẫn không cho, lại trách người quay phim, nói mình tự lo được. Mọi chuyện rối lên vì bị nói ra, chỉ để có cảnh quay. Bảo đưa con trai lớn đi, ra khỏi đây. Soja kéo con trai lớn ra ngoài, bảo anh đừng xen vào, ông uống thuốc rồi sẽ ổn, không cần anh xem, khi ông ổn thì cô sẽ báo. Việc Soja ngăn cản là có lý do. Con trai lớn lại nhượng bộ. Anh nói với Soja, nếu cô đã cho uống thuốc, anh tin cô một lần, không vào xem nữa, chỉ chờ ngoài sân đợi tin. Càng nhún nhường, Soja càng lấn tới. Cô đẩy Nasima, không cho họ ở lại, còn muốn đuổi đi. Con trai lớn không thể chần chừ nữa, anh lo cho ông nên xông vào xem. Soja lại đuổi theo, tiếp tục xua họ đi. Người quay phim can ngăn, bảo đừng cản nữa, để tìm cách chữa cho ông.
Ông đã bệnh cả ngày. Soja vẫn chưa gọi bác sĩ. Con trai lớn tới bên ông bảo anh gọi bác sĩ ngay. Ông chóng mặt dữ dội. Soja vẫn ngăn cản, nói đã cho uống thuốc rồi. Con trai lớn nói, đã hiểu ý đồ của cô muốn chiếm căn nhà, nên cố tình kéo dài việc chữa trị. Anh lập tức gọi bác sĩ, không để kế hoạch đó thành công. Soja nói có quyền đuổi anh, vì trước khi bệnh, ông đã giao việc nhà cho cô. Con trai lớn nói, tôi là con của ông, dù có chuyện gì, cũng phải do tôi lo. Soja đuổi anh ra ngoài, bảo đừng lớn tiếng trong nhà cô. Con trai lớn phản ứng lại. Soja đe dọa gọi người can thiệp. Bà mẹ chồng can ngăn, bảo đừng cãi nữa. Ông đang rất mệt, vẫn còn cãi vã. Soja đẩy bà ra, không cho can thiệp, rồi đẩy Nashima, ép họ rời đi. Mục đích của Soja rất rõ, chính là căn nhà. Con trai lớn không cãi nữa, ra sân gọi bác sĩ. Anh nói tình trạng của ông rất nghiêm trọng và báo địa chỉ, mong bác sĩ tới ngay. Bác sĩ nói, trước đây đã từng khám cho ông, huyết áp của ông rất cao, dặn để ông nằm yên, xử lý xong sẽ tới. Soja hét vào điện thoại, nói ông đã uống thuốc, đã đỡ nhiều, không cần bác sĩ. Bác sĩ nghe vậy, nói nếu ổn thì không cần tới. Con trai lớn nói, ông vẫn rất nặng, yêu cầu tới ngay, anh sẽ chờ ở nhà. Nói xong anh cúp máy, rồi quay lại hỏi Soja, tại sao lại nói dối để ngăn bác sĩ. Soja lại ném đồ về phía anh, nói cô muốn làm vậy. Con trai lớn cầm gậy bước tới. Con trai lớn dọn dẹp rồi nói với Soja, dù ông bố chồng có xảy ra chuyện, căn nhà này cũng không thể là của Soja. Soja nói, nếu ông không còn, thì nhà sẽ thuộc về cô, giấy tờ đang trong tay cô. Con trai lớn nói, giấy tờ trong tay cô cũng vô ích. Anh còn nói với Soja, lý do anh mua đất của hàng xóm là vì ở gần ông bố chồng, phòng khi có chuyện, anh còn kịp nắm thông tin, không để nhà bị Soja chiếm giữ. Con trai lớn không hề hồ đồ, anh đã tính toán từ sớm. Soja không cho vào phòng khách, con trai lớn và Nashima ngồi chờ, đợi bác sĩ tới. Soja thấy họ chưa chịu đi, lại ném đồ về phía họ, bảo đừng tranh giành nhà. Con trai lớn nói, giờ còn quá sớm, hơn nữa, anh chưa từng nghe chuyện con dâu được thừa kế nhà, bảo Soja đi hỏi cho rõ, nhà thường để lại cho con trai. Nếu Soja hỏi được, có nhà nào để cho con dâu, anh sẽ không tranh nữa. Soja nói không cần hỏi, căn nhà này cô lấy chắc rồi, vì cô là người chăm ông, còn con trai lớn thì không quan tâm. Con trai lớn nói, đó là cách cô chăm sóc sao, giờ ông đang bệnh, cô không gọi bác sĩ, còn cản anh gọi. Soja nói, chỉ là đau đầu nhẹ, không cần bác sĩ. Con trai lớn nói, ông đã đau đầu cả ngày, sao cô có thể làm ngơ như vậy, dù có nghĩ tới nhà cửa, cũng không thể như thế. Soja la hét phản đối, nói sẽ gọi người tới can thiệp. Con trai lớn bảo cứ gọi, xem ai bị giữ trước. Soja lại đổi ý, không muốn gọi nữa, cô rất khó đối phó. Con trai lớn sốt ruột, anh xem thời gian, đã hơn 1 tiếng trôi qua, bác sĩ vẫn chưa tới. Soja nói dù bác sĩ tới, cô cũng sẽ không cho vào gặp ông. Rõ ràng cô không muốn ông hồi phục, chỉ chờ chuyện xấu để chiếm nhà, để ông được chữa trị. Con trai lớn giả vờ đi lấy đồ, Soja lập tức cản lại. Anh đẩy cô vào kho, rồi khóa cửa bên ngoài. Để tránh cô gây rối khi bác sĩ tới, anh buộc phải làm vậy, tạm thời giữ Soja trong kho, rồi bảo Nashima khóa lại. Khi Soja hiểu ra thì đã muộn, cô buông lời khó nghe. Nashima nhắc cô im lặng, Soja không dám nói nữa, liền quay sang uy hiếp người quay phim, bắt mở cửa, nếu không mở, cô sẽ ném đồ. Người quay phim tránh đi. Con trai lớn nói, anh đã rất nhẫn nhịn, nếu ông có chuyện, anh sẽ không bỏ qua. Soja mặc kệ, vẫn la hét, bắt mở cửa. Nhìn dáng vẻ của cô, thật phản cảm. Người quay phim không mở, Soja đạp cửa, gây tiếng động lớn, cửa rung mạnh. Con trai lớn bảo cô nhỏ tiếng, đừng ảnh hưởng tới ông. Soja nói, cô cố ý để cho ông nghe, muốn ông ra giải quyết. Con trai lớn nói, ông đang nằm không thể dậy, nghe cũng không ra được, bảo Soja dừng lại, nếu không sẽ không ai đưa nước. Nói xong anh rời đi. Một lúc sau,
Bác sĩ tới, con trai lớn và Nasima ra đón. Bác sĩ thấy Soja bị nhốt, liền hỏi lý do. Con trai lớn giải thích, cô ấy cản trở việc chữa trị, nên phải tạm khóa lại. Bác sĩ nói, đã gặp trường hợp này, trước đây cũng vậy. Rồi cùng vào phòng khách, Soja vẫn la hét, cản trở việc khám. Vào tới phòng, con trai lớn nói, ông đau đầu cả ngày, dù đã uống thuốc, nhưng không cải thiện. Bác sĩ tiến hành kiểm tra. Một lúc sau, bác sĩ nói do huyết áp, thuốc có hạ nhưng chưa đủ, nên vẫn đau đầu. Con trai lớn hỏi cách điều trị. Bác sĩ nói, chỉ giảm tạm thời, không thể dứt điểm. Muốn ổn định phải tránh áp lực, tranh cãi và căng thẳng. Dặn con trai lớn ghi nhớ, không cãi trước mặt ông, không làm ông tức giận, nếu không sẽ tái phát. Ông vẫn rất đau, thuốc chưa đủ, nhờ bác sĩ giúp thêm. Bác sĩ quyết định tiêm. Để giảm cơn đau, mọi người tạm ra ngoài. Con trai lớn đưa các bé đi. Bác sĩ chuẩn bị điều trị. Nasima nói, nhớ cảm giác ở phòng. Đây vốn là chỗ họ ở, giờ bị Soja chiếm. Con trai lớn đổi chủ đề, hỏi ba mẹ chồng về bọn trẻ. Bà nói, chúng ngủ ở nhà nhỏ. Con trai lớn đứng dậy, cùng Nasima sang xem, giao các bé lại cho bà. Bác sĩ xong việc, gọi con trai lớn, nói đã giảm đau tạm thời, nhưng không dứt điểm. Nếu ông nổi giận, có thể tái phát. Dặn chăm sóc cẩn thận, tránh áp lực, căng thẳng và xung đột. Con trai lớn nói, anh không còn ở đây, đã bị đuổi đi, không thể đảm bảo điều đó. Bác sĩ nói, không can thiệp chuyện nhà, chỉ nói nguyên nhân bệnh. Con trai lớn nhắc cô, nếu tức giận sẽ lại đau. Bác sĩ chuẩn bị rời đi. Soja đòi mở cửa. Con trai lớn nói, bác sĩ đi rồi thì anh sẽ mở. Việc nhốt cô lại, chỉ để tránh gây rối. Soja hối thúc, đòi mở cửa. Bác sĩ cũng nhắc cô, phải tránh gây áp lực cho ông, tranh cãi và xung đột. Đó là nguyên nhân đau đầu. Con trai lớn cũng nhắc, đừng làm ông tức giận, nếu không bệnh sẽ nặng hơn, ông sẽ lại đau đầu. Soja không để ý, chỉ nhìn bác sĩ. Con trai lớn bảo bác sĩ, anh tiễn bác sĩ ra ngoài. Soja lại la lên không cho bác sĩ rời đi, bắt bác sĩ mở cửa cho cô. Bác sĩ sang mở cửa. Soja cầm cây dưới đất, xông về phía con trai lớn, hỏi vì sao lại nhốt cô trong kho. Bác sĩ định can ngăn. Soja quay sang xô bác sĩ, còn nói, việc nhà không cần bác sĩ xen vào, sau này cũng đừng tới nữa. Bác sĩ bị đuổi đi. Con trai lớn chỉ biết xin lỗi bác sĩ. Soja đuổi bác sĩ xong, lại quay sang đuổi con trai lớn và Nasima, còn nói, sau này ông bố chồng có bệnh, cũng không cho họ quay lại, bảo họ đừng nghĩ tới căn nhà này nữa. Con trai lớn không cãi, ra ngoài tiễn bác sĩ. Soja đã biết nguyên nhân ông đau đầu, chắc còn chuyện rắc rối phía sau. Con trai lớn tiễn bác sĩ xong, định quay lại thăm ông, nhưng Nasima ngăn lại. Cô nói, chúng ta đã làm hết sức rồi, cũng đã mời bác sĩ chữa cho ông, đừng quay lại nữa. Tránh cãi vã với Soja, làm ông kích động thêm. Con trai lớn gật đầu đồng ý. Anh đuổi mấy con gà chui vào lều, rồi bảo Nasima nấu cơm. Nasima nói hết củi rồi, bảo anh đi gom củi. Con trai lớn nói mệt, muốn nghỉ một chút, rồi ngồi xuống tảng đá. Nasima giục anh, trời sắp tối rồi, nhanh đi gom củi. Con trai lớn đứng dậy cởi áo, bắt đầu chuẩn bị củi nấu ăn. Anh vẫn lo cho ông, nhờ người quay phim sang xem. Người quay phim vừa vào sân, đã gặp Soja. Soja đuổi anh ta đi. Bà mẹ chồng mang rác đi đổi đồ. Chủ tiệm nói, đổi được 2 gói bột giặt, bà thấy hợp lý, lấy thêm 1 gói nữa. Bà xách không nổi. Soja cũng không giúp mà còn nói, bà cứ sang ở lều với con trai lớn, đừng quay về nữa, rồi đóng cửa lại. Soja lại ở riêng với ông, không biết tính toán gì. Mọi người thấy Soja sẽ làm gì, có bắt ông điểm chỉ không? Giao nhà cho cô, khả năng rất cao, cô ta chẳng ngại việc gì. Người quay phim về lều, nói chưa gặp được ông. Bà mẹ chồng cũng bị đuổi ra, phải sang ở cùng lều. Con trai lớn tức giận ném bó củi, nói muốn sang gõ cửa xem Soja đang làm gì với ông. Nasima khuyên thôi, anh không ngăn được đâu, cứ lo nấu cơm trước,
Ông vẫn như cũ, nằm than đau đầu. Bà mẹ chồng nói nếu đau nặng, sẽ gọi con trai lớn, nhờ gọi bác sĩ. Xô ra mắng bà, chỉ biết dựa vào con trai lớn, không có chính kiến. Bà nói đó là con trai mình, không nhờ thì nhờ ai, không lẽ để ông đau mãi. Xô ra bảo bà đừng xen vào, cô sẽ đưa ông đi thành phố. Bà ở nhà trông hai bé, bà lo ông không đi nổi. Xô ra nói chỉ đau đầu, vẫn đi được. Ông lên tiếng, nói mình đi được. Nếu con trai lớn không đưa đi, thì để Xô ra đưa. Có gì đó rất bất thường, hôm qua còn quấn khăn đầu, hôm nay thì không, vẫn nói đau đầu. Rất khó tin, có vẻ đã bàn bạc trước, muốn đi riêng với Xô ra. Hôm qua cản bác sĩ, hôm nay lại đòi đi khám. Rõ ràng có vấn đề, mọi người nghĩ sao? Xô ra mang thuốc và nước tới, bắt ông uống thuốc, rồi bảo chuẩn bị đi. Vừa nói đi khám, sao lại cho uống thuốc? Xô ra nói, uống rồi sẽ đỡ hơn, rồi thúc ông nhanh lên. Cô vào phòng thu dọn đồ. Ông bật dậy ngồi thẳng, trông không giống người bệnh. Xô ra mang đồ cho hai bé, giao cho bà mẹ chồng, nhờ bà trông giúp. Ông uống thuốc xong, bảo Xô ra thu dọn kỹ, rồi hỏi khi nào đi. Xô ra bảo nghỉ chút, xong việc sẽ đi ngay. Bà mẹ chồng vẫn lo, đề nghị con trai lớn đi cùng. Ông không đồng ý, nói có Xô ra là đủ. Bà nói con dâu đi cùng không ổn, ông lại cho là bình thường. Xô ra cũng đảm bảo sẽ chăm sóc ông. Ông sốt ruột, giục đi sớm. Xô ra bảo đợi chút, thu xếp cho hai bé trước. Cô nói với bà, sẽ đưa con của con trai lớn về lều, đỡ cho bà. Mọi người đều đồng ý. Xô ra dẫn các bé tới lều, nói ông đau đầu nặng, cần đưa đi khám, đòi con trai lớn đưa tiền. Con trai lớn từ chối, nói sẽ tự đi cùng. Xô ra không cho, nói chỉ báo cho biết, còn chuyện khác không bàn. Cô còn dặn, không được quay lại nhà lớn, nếu vi phạm sẽ gây rắc rối. Nói xong quay đi, còn nhắc lại, bắt nhớ kỹ lời cô nói. Xô ra quá độc đoán, xem nhà lớn như của riêng. Ông thay áo vest, giục Xô ra đi nhanh. Xô ra định đưa hai bé theo, ông không cho, bảo giao cho bà mẹ chồng. Xô ra đồng ý, giao hai bé cho bà, dặn chăm sóc cẩn thận, rồi đưa ông đi. Bà lại đề nghị con trai lớn theo, ông vẫn từ chối, nói có Xô ra là đủ. Bà đuổi theo, muốn họ đi cùng, ông không đáp, chỉ bảo Xô ra đỡ mình, nói lại đau đầu, nhìn rất khó tin. Thật sự là đi khám sao, hay còn tính toán khác? Hôm qua đuổi bà ra ngoài, bắt ở lều, hôm nay lại đi riêng, rất đáng nghi. Có phải đã thỏa thuận gì? Để đi mua sắm, ông lại phải chi tiền. Xô ra dìu ông đi, người quay phim muốn theo giúp, ông không cho. Khi đi ngang lều của con trai lớn, Nasima nhìn thấy gọi với theo, bảo ông đợi một chút. Xô ra quay sang hỏi, có mang tiền tới không? Nếu không thì đừng nói thêm nữa. Nasima sững lại, không khí trở nên căng thẳng. Xem ở đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.